á, chắc là do thì mình xịt nước á là mình không có sấy khô lại á. Không phải đâu. Nghe nó đậm nước. Coi chừng nó ngạt đường nước không chừng. Em rửa cái nào em cũng thông đường nước hết trơn mà nhầm cái nó cũng nhiều ngạt. Cái này là rửa tới đâu trắng tới đó nè. Mới tháng 5 Cái máy mà mình đừng để dơ quá làm nó bị nói ra nó bị một vàng, một cái lá đóng lâu mà đóng lâu ngày mình để những vàng không vệ sinh là rồi. Giờ này chắc hao điện dữ lắm nè. Lúc trước có 700-800, giờ 1 triệu mấy. Giống như nó cản bụi á, Nó cản bụi nó chạy nó không ra lạnh á, cái nó cuốn suốt nó phải bật cao động hết công sức nó gán rồi. Giống như mấy ngựa mà mình không để đồ chắc gọi lên nó để cho chạy không thì chạy lẹ, còn bắt nó chở đồ thì nó phải chạy chậm rồi. Nặng. Thấy chỗ mình giờ làm thấy đông quá, khách lắm, khách ra vô tính hẹn là Chủ nhật rồi đó. Thấy giờ trễ rồi, phải xuống dưới 2 cây rồi bà về. Cũng ra nguyên cho bụi. Bình Thuận bữa hổm 3 thao. Trong phòng không mà nó bụi dữ vậy ha.
Xe xuống tính thở cả nửa tiếng hồ. Lấy lại tinh thần. Hả? Đứng lại để lấy lại tinh thần. Lúc đó anh không có bắt thang sao mà Có bắt thang lên cái máy nhà trước đó, máy cái cớp ra đó. Mà cái cớp làm bằng cây nó hơi tệ. Chụp nguyên cái máy luôn. Máy gỡ xuống luôn, máy nắm gỡ xuống luôn. Đúng luôn. Không có gì bị gì hết. Bị gì hết mà. Nó làm vô đứt cái rồi nó lại. Tối ngủ không được mà sáng uống thuốc rượu qua sáng nó bớt. Nó đau. Nhưng nó cũng có bị chấn động cơ thể mình chứ. Rồi có sụp cái máy của ổng luôn không? Rớt nguyên cùng nắm xuống. Rớt cùng nắm rồi có rớt cái máy nhà của ổng, máy nhà rớt nguyên máy luôn không phải. Cái máy yếu. Tại vì làm bằng cây mà cây kêu bằng Đậm bờ 24 chứ không phải được 36. Vậy mình thấy cái máy yếu thì mình phải kiếm được mình chổi ở dưới để mình leo lên cho nó chắc chắn. Cái máy đó là chổi, tại vì cái máy nhà của người ta. Lại mình kiếm nội là mình kiếm đồ mình làm xong những thắt ở thời gian. Không nhưng mà mình phải đảm bảo an toàn cho mình chứ nó lên chứ. Làm công việc nặng nhọc trên cao nó phải đảm bảo an toàn. Nhưng này không cắt đâu nãy quá trời. Người ta điện cho mình thì tức là người ta cũng tin tưởng mình. Xu này có một cái nó xài thì ngon mà nó có cái góc này nó kêu bằng là nó hay dở, nó làm dở cái góc này nó bị trắng. Rồi lúc mà mới lắp nó cũng hở vậy đó. Điện máy xanh nó lắp. Tại cái này nè nó không có kéo lên, kéo lên nó lên qua. Nếu mình thấy nó không có cần thiết để ấy thì khỏi lắp vô lại cũng được, để nó ở ngoài. Cái này thì không cần thiết nhưng mà có cái là nó không có đẹp thôi. Còn anh gá nhìn nó tại vì nó kéo cái này mà. Nhưng mà xử lý sao? Mấy người điện máy xanh nó bị ta nói quá trời, bây giờ nó gáp bắt ấy đồ rồi tùm lum rút công đồ ấy quá trời. Trên công ty á, người ta cái dạng người ta phản hồi á. Rồi bây giờ mấy người thấy gáp rồi phải rút chân không, nó làm đủ thứ chứ, làm cho đúng bài luôn á. làm cho đúng bài luôn á.
Rồi nhầm khi gáp lầu 3 lầu 4 chởn rồi chạy lên chởn cái máy rút chân không lên chởn rút rồi điện đâu rút đó. Mấy người đó khóc lên khóc xuống. Rút chân không là để cho nó khô cái gì em? Không, rút chân không là để rút không khí ra ngoài. Rút không khí trong cái máy lạnh đó hả? Dạ. Trời, căng vậy. Bởi vì nó làm căng vậy đó, tại vì nhân viên của nó trả lương, nó ăn lương đâu ấy ăn mà. sản phẩm không à? Không, nó ăn lương ấy, lương tháng hả? Lương cứng luôn à? Lương tháng, mấy điện máy xanh là ăn lương tháng không ạ? Chứ đâu có nào ăn sản phẩm. Vậy là bên chợ lớn nó ăn sản phẩm. Coi chừng mấy thằng ở ngoài chứ không phải mấy thằng trong. Nó hợp đồng dưới công ty điện. Nó hợp đồng Không phải là của lính chợ lớn. Lính ngoài. Rồi máy xanh thì nó ăn lương cứng, rồi bởi nó bắt làm theo đúng bài luôn. Đúng bài. Đúng bài thì thằng nào làm được máy xanh thì chết. Được. Nói thẳng là chết luôn. Chết luôn. Chứ lúc trước làm điện máy xanh cũng thứ mà đi lịa nó lắp đi lịa được quê hồng. Lắp nhiều được quê hồng. Lắp thế này 2 căn này. Lúc đầu nó lắp không thấy nó cũng hở vậy đó. Hở khớp. Hở khớp chứ. Tại cái này là cái mức ban đầu nó làm thôi chứ cái ban đầu nó đúng lý ra nó kéo cái ống đồng lên chút xíu. Do không có bị đè. Không bị đè. Tại vì thấy ở trên nó hở á. Trên nó hở là dưới ấy. Nên nó đè. Không, em mở nhỏ thôi. Nhà thì chỉ biết lấy lưới lấy cái kia sẽ đỡ thôi nè. Nó đỡ dữ lắm á. Nó đâu có làm. Có thấy nhiều khi cũng đóng cái bụi trên lưới đó dữ lắm. Bụi lưới đó, bụi đóng bụi. Bữa thấy bà lão thấy làm bên kia kìa, thì xin máy bên kia êm quá, đã không kêu qua đây làm thì xin máy này luôn. Thấy kỳ đó mà biết làm qua đây, mấy anh làm bên kia qua đây làm này luôn. Đó chắc là bộ phận điều khiển ha. Cái khiển của nó này. Điều khiển á. Sao nó làm bây giờ làm cái dở. Sao cái hãng Mitsubishi này thấy trên điện máy chợ lớn thấy nó nghỉ bán luôn rồi. Nghỉ bán luôn hả? Thì rồi tính đổi cái máy cũ bên này nó không định tính đi đổi cái máy cũ đó để lấy cái máy khác. Mà lên không thấy cái máy Mitsubishi, toàn là thấy Panasonic với mấy hiệu khác. Chứ sao? Làm khi mấy thằng điện máy ở chỗ đây đường giữa đó. Nó lấy ồ ạt luôn, nó lấy cái dạng nó lấy chặn mấy thằng điện máy luôn. Cho mấy kia hút hàng chơi. Cái dạng mà cũng như ra một đợt nó ra bao nhiêu. Tại vì kinh doanh mà nó quánh bằng cái chiêu thức bên kinh doanh nữa chứ đâu phải đơn giản. Với lại mà người á lấy nhiều, lấy cho đạt cái doanh số làm đại lý, phân phối cho mấy cục khác. Ra là thằng này nó hút, thằng này không có. Còn điện máy xanh thì nó cũng giống cái hàng gì, nhưng mà cái mã số nó đặt chỉ khác thôi. Bên điện máy xanh là đặt không á. Rồi tính luận cái Panasonic về nhà mấy anh vệ sinh rồi bơm ra để lạnh thôi khỏi thai. Đỡ. Tốt nhất đừng nên mua cái Pana. Vậy ha. Nó màu một vàng. Cấp cây gì vậy là vàng đó. Vàng nó yếu. Vàng nóng hay vàng lạnh hả? Vàng lạnh. Lạnh yếu. Đồ vậy mà nó tư vấn đồ
đời mới này cái nọ đồ Yếu xìu. Bởi vậy đi mua không lẽ đừng mua đi rước thợ đi coi. Hôm đó cô quên, trời ơi, tụi con lại mà tới chừng đi về cô mới nhớ tích không. Rồi lúc con lại cái này cái bọc mình xới cái này ra. Đấy, làm hai bên không tiện phải đỡ mất công kêu rồi nhẹ. Bởi vậy mới nói mai mốt thì cái canh hả bên con làm thì làm cho mẹ luôn. Thì biết lại có kinh nghiệm. Rút kinh nghiệm đi, làm bên này kia, Làm hai bên luôn. làm bên này luôn. Đặng rồi. Cái này còn lạnh chắc khỏi bơm ra. Không, cái này không có bơm ra, vẫn còn lạnh. Còn Này lạnh. có khỏi luôn ra Rồi, phải còn luôn. lạnh Trừ khi mình nói ra 2-3 năm hay gì mình mới coi ra bọng rồi. Chứ Chứ do mấy mới mình này á, cảm nhận cái độ lạnh nó yếu khác thường á thì Mà theo chuyên môn của con đó thì một cái máy vậy bao lâu mình mới vệ sinh, kêu tụi con là vệ sinh mình. nhằm nếu năm đầu á, thì 1 năm, năm sau 6 tháng, nếu mà năm sau nữa phải 3-4 tháng vệ sinh tức là rút ngắn lại. rút ngắn cái thời gian. Vì mình vừa bảo trì máy nó ngon mà nó ít có bị hao điện. Ừ. Thì cô cũng